Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10, bộ môn toán. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Chúng ta vào bài ngày hôm nay. Đó là đề 1 của cụm 7. Bài 1 cho hàm số P y bằng 1/2 x bình. Câu A là vẽ đồ thị hàm số đã cho trên mặt phẳng tọa độ. Câu B là tìm điểm A khác góc tọa độ thuộc P có tung độ gấp đôi hoành độ. Ở đây câu A cô đã làm kỹ ở đề 2 của cụm 2. Mời các em xem đề đó nhé. Ta sang câu B là tìm điểm A khác góc tọa độ thuộc P có tung độ gấp đôi hoành độ. Cái hàm số P y bằng 1/2 x bình là công thức thứ nhất. Những điểm có tung độ gấp đôi hoành độ thì nó nằm trên cái đường thẳng y bằng 2x. Như vậy đây là điều số 2. Thì từ 1 và 2 ta sẽ có phương trình là 1/2 x bình bằng 2x. Thực hiện chuyển vế thì được 1/2 x bình trừ 2x bằng 0. Ta quy đồng khử mẫu bằng cách nhân cả hai vế của phương trình với 2 thì ta được x bình trừ 4x bằng 0. Lấy x làm nhân tử chung còn x trừ 4 bằng 0. Đây là phương trình tích của hai thừa số bằng 0 thì hoặc x bằng 0 hoặc x trừ 4 bằng 0. Tức là x bằng 4. Ta đi tìm tọa độ các điểm. Thì với x bằng 0, y bằng 2x bằng 2 nhân 0 bằng 0. Như vậy đây chính là điểm O có tọa độ 0, 0. Ta loại vì đề bài yêu cầu là khác góc tọa độ. Với x bằng 4 thì y bằng 2 nhân x bằng 2 nhân 4 bằng 8. Ta tìm được điểm A có tọa độ là hoành độ bằng 4 thì tung độ bằng 8. Thì điểm A này chúng ta chọn vì thỏa điều kiện khác góc tọa độ. Từ đây ta có thể kết luận phần B của bài 1. Vậy điểm cần tìm là điểm A có tọa độ là 4, 8. Ta sang bài 2 một điểm. Cho phương trình 2x bình trừ 4x cộng 1 bằng 0. Câu hỏi A. Chứng tỏ phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Câu B là không giải phương trình, hãy tính biểu thức A bằng x1 trừ 2x2 trên x1 trừ đi 2x1 trừ x2 trên x2. Thì chúng ta vào giải bài toán như sau. Ở câu A, cái phương trình 2x bình trừ 4x cộng 1 bằng 0, chúng ta xác định các hệ số. Hệ số A bằng 2, hệ số B bằng âm 4. B chẵn cho nên chúng ta tính B phẩy bằng âm 2 và C bằng 1. Khi tính B phẩy thì chúng ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC bằng trừ 2 bình trừ 2 nhân 1. Kết quả bằng 4 trừ đi 2 bằng 2, lớn hơn 0. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Ta sang phần B là không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức A. Thì từ câu A ta có phương trình 2x bình trừ 4x cộng 1 bằng 0 luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Do đó chúng ta sử dụng định lý VS để tính tổng và tích các nghiệm của phương trình. Vậy theo định lý VS ta có x1 cộng x2 bằng trừ B trên A. Ta thay số thì bằng trừ của trừ 4 trên 2 bằng 4/2 và bằng 2. Còn x1 nhân x2 thì bằng C trên A. Thay số thì bằng 1/2. Ta coi x1 cộng x2 bằng 2 là điều 1 và x1 nhân x2 bằng 1/2 là điều 2. Từ đây chúng ta sẽ đi biến đổi biểu thức A đưa về dạng có tổng và tích các nghiệm của phương trình để chúng ta thay số. Thì ta có biểu thức A bằng x1 trừ 2x2 trên x1 trừ đi 2x1 trừ x2 trên x2. Đầu tiên chúng ta thực hiện quy đồng mẫu chung là x1, x2 thì ta nhân chéo lên. Như vậy nó bằng trên tử là x1 trừ 2x2 nhân x2 trừ đi 2x1 trừ x2 nhân với x1. Dưới mẫu là x1, x2. Chúng ta thực hiện các phép tính ở trên tử, còn dưới mẫu nó xuất hiện x1, x2 rồi. Như vậy trên tử là x1, x2 trừ 2x2 bình rồi trừ 2x1 bình. Trừ nhân trừ thành cộng x1, x2. Dưới mẫu là x1, x2. Như vậy trên tử thức chúng ta thực hiện cộng x1, x2 thì kết quả được 2x1, x2 trừ đi cái trừ 2x2 bình trừ 2x1 bình, chúng ta thực hiện đưa nó vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ và lấy 2 làm nhân tử chung luôn.
thì được trừ 2 từ số x1 bình cộng x2 bình, dưới mẫu là x1 x2. Chúng ta thực hiện biến đổi cái phần trong ngoặc là x1 bình cộng x2 bình để làm xuất hiện x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Như vậy trên tử thức là 2x1 x2 trừ đi 2 nhân với x1 bình cộng với 2x1 x2 cộng với x2 bình. Như vậy ta thêm vào 2x1 x2 thì ta bớt đi 2x1 x2 là trừ đi 2x1 x2. Dưới mẫu vẫn là x1 x2. Bằng trên tử thức số hạng đầu là 2x1 x2 trừ đi 2 nhân với trong ngoặc, bây giờ chúng ta viết dưới dạng mốc vuông bởi vì xuất hiện ngoặc mới. Do đó là x1 bình cộng 2x1 x2 cộng x2 bình, nó chính là x1 cộng x2 tất cả bình. Rồi trừ 2x1 x2, dưới mẫu là x1 x2. Bằng 2x1 x2 thừa số trừ đi 2 thừa số x1 cộng x2 tất cả bình. Trừ nhân trừ bằng cộng, 2 nhân 2 là 4x1 x2, dưới mẫu là x1 x2. Như vậy thu gọn ở trên tử thì ta được 6x1 x2 tách, ở dưới mẫu là x1 x2 trừ đi 2 thừa số x1 cộng x2 tất cả bình trên x1 x2. Biểu thức A sau khi biến đổi đến đây thì ta thấy là 6x1 x2 trên x1 x2 ta thực hiện rút gọn đi, còn 6 trừ đi cái số hạng thứ hai là 2 thừa số với x1 cộng x2 tất cả bình trên x1 x2. Biểu thức này chỉ chứa x1 cộng x2 và x1 nhân x2 nên ta gọi nó là điều 3. Thì từ 1, 2 và 3 ta có biểu thức A bằng, ta thay điều 1, điều 2 và điều 3 thì ta được 6 trừ đi 2 nhân với 2 bình trên 1/2 bằng 6 trừ đi 2 nhân 2 bình và chia cho 1/2 thì bằng nhân nghịch đảo của nó, tức là nhân với 2. Ta thực hiện phép tính thì bằng 6 trừ 16 thì kết quả bằng trừ 10. Ta kết luận là ở phần B là vậy A bằng âm 10. Bài 3 1 điểm. Có một số trẻ chăn trâu trên một cánh đồng. Nếu mỗi trẻ cưỡi một con trâu thì có một trẻ không có trâu cưỡi. Nếu hai trẻ cưỡi một con trâu thì có một trâu không có trẻ cưỡi. Hỏi có bao nhiêu trẻ chăn trâu và bao nhiêu con trâu? Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Ta gọi số con trâu là x con, điều kiện là x thuộc tập hợp n sao và x phải lớn hơn 1. Nếu mỗi trẻ cưỡi một con trâu, có một trẻ không có trâu cưỡi thì khi đó số bạn trẻ chăn trâu là x cộng 1 bạn. Nếu hai bạn trẻ cưỡi một con trâu thì một trâu sẽ không có trẻ cưỡi. Từ đây ta suy ra số trâu được trẻ cưỡi là x trừ 1 con. Do đó ta có phương trình đó là x cộng 1 bằng 2 thừa số với x trừ 1. Ta đi giải phương trình này. Vế phải ta thực hiện nhân được 2x trừ 2. Rồi ta thực hiện chuyển vế trái sang vế phải thì được 2x trừ 2 trừ x trừ 1 bằng 0. Thực hiện thu gọn và chuyển vế lại thì ta được là x bằng 3. X bằng 3 thỏa điều kiện thuộc tập n sao và lớn hơn 1 cho nên ta chọn. Vậy số con trâu là 3 con. Số bạn trẻ chăn trâu là x cộng 1 thì bằng 3 cộng 1 bằng 4 bạn trẻ. Bài 4 1 điểm. Ông Quốc có một mảnh đất hình chữ nhật có chiều rộng 8 m và chiều dài là 20 m. Nhà nước làm con đường đi ngang qua mảnh đất của ông Quốc và thu hồi một phần đất của ông Quốc như phần hình tam giác. Phần đất không bị thu hồi có kích thước như hình vẽ ở dưới phần tô đậm. Câu hỏi A. Viết biểu thức T thu gọn biểu thị diện tích của đất bị thu hồi của nhà ông Quốc theo biến x với x lớn 0 nhỏ hơn 8. Câu B. Ông Quốc được đền bù số tiền 455 triệu đồng cho diện tích đất bị thu hồi. Tìm giá trị x mét. Biết giá đền bù đất bị thu hồi là 13 triệu đồng trên mét vuông. Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Đầu tiên ta đặt tên miếng đất hình chữ nhật là ABCD. Cái phần bị thu hồi là cái tam giác vuông BMN. Ta đi giải bài toán này như sau. Từ hình vẽ đã cho thì ta có cái đoạn NC bằng x mét.
điều kiện x lớn hơn 0 nhỏ hơn 8. Đoạn BN thì bằng BC trừ NC. Nhưng mà BC thì lại bằng AD vì là cạnh đối của hình chữ nhật. Do đó nó bằng AD trừ NC. Ta thay số thì bằng 8 trừ đi x, đơn vị là mét. Đoạn BM thì bằng AB trừ đi AM. Nhưng mà AB thì bằng DC, do là cạnh đối của hình chữ nhật. Như vậy ta thay thế bằng DC trừ đi AM. DC đề bài cho bằng 20 m. Rồi trừ đi AM chính là 2x, đơn vị là mét. Diện tích đất bị thu hồi là diện tích của tam giác BMN nó vuông tại B. Nên ta có biểu thức T bằng 1/2 BN nhân BM. Ta tính diện tích tam giác vuông đó. Ta thay biểu thức vào thì bằng 1/2 nhân với BN là 8 trừ x, rồi nhân với BM là 20 trừ 2x. 20 trừ 2x có nhân tử chung là 2. Chúng ta đặt nhân tử chung ra để rút gọn với phân số 1/2. Thì được 1/2 nhân 8 trừ x nhân với 2 từ số với 10 trừ x. Như vậy rút gọn 1/2 với 2 thì ta còn lại là 8 trừ x nhân 10 trừ x. Ta thực hiện nhân đa thức với đa thức. Thì bằng 80 trừ 10x trừ 8x cộng x bình. Ta thực hiện sắp xếp và thu gọn lại thì được là x bình trừ 18x cộng 80. Đến đây ta thể kết luận cho câu A. Vậy T bằng x bình trừ 18x cộng 80. Điều kiện là x lớn hơn 0 nhỏ hơn 8. Ta gọi biểu thức T đây là điều số 1. Ta sang câu B để đi tìm giá trị x. Đầu tiên chúng ta đi tính diện tích đất bị thu hồi. Thì lấy tổng số tiền đền bù chia cho giá thì được là 455 chia 13 được 35 mét vuông. Ta gọi điều này là điều số 2. Từ 1 và 2 ta sẽ có phương trình là biểu thức T thì bằng x bình trừ 18x cộng 80. Lúc này nó có giá trị bằng 35. Ta biến đổi để đưa về phương trình bậc 2. Như vậy là x bình trừ 18x. Lấy 80 trừ 35 thì còn 45. Như vậy cộng với 45 bằng 0. Thì đây là một phương trình bậc 2. Hệ số A bằng 1, hệ số B bằng âm 18, B phẩy bằng âm 9 và C bằng 45. Ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ đi AC. Thay số để bằng trừ 9 bình trừ đi 1 nhân với 45. Bằng 81 trừ 45 bằng 36 lớn hơn 0. Ta tính căn delta phẩy thì bằng căn của 36 thì bằng 6. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất là x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên A bằng trừ của trừ 9 cộng 6 trên 1 bằng 15. Bằng 15 này không thỏa điều kiện lớn 0 nhỏ hơn 8 nên chúng ta loại. x2 thì bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên A. Ta thay số vào bằng trừ của trừ 9 trừ đi 6 trên 1 thì kết quả bằng 3. x2 bằng 3 thỏa điều kiện lớn 0 nhỏ hơn 8 nên ta chọn. Từ đây chúng ta kết luận đối với câu B là tìm giá trị của x thì ta trả lời là vậy x bằng 3, đơn vị là mét. Ta sang bài 5, một điểm. Một xe bồn chở nước sạch cho một khu chung cư có 200 hộ dân. Bồn xe có kích thước như hình vẽ. Mỗi đầu của bồn xe là một nửa hình cầu. Xe chở đầy bồn nước và lượng nước chia đều cho từng hộ dân. Tính xem mỗi hộ dân được nhận bao nhiêu lít nước. Làm tròn kết quả đến hàng phần chục. Viết công thức tính thể tích hình trụ là V bằng pi r bình nhân h và công thức tính thể tích hình cầu là V bằng 4/3 pi r mũ 3 với số pi xấp xỉ bằng 3,14. Chúng ta đặt tên hình vẽ. Từ hình vẽ ta có bán kính R thì bằng AB trên 2 bằng 1,8 trên 2 bằng 0,9 m. Ta tính chiều cao h của hình trụ thì chính bằng đoạn OO phẩy bằng chiều dài MN trừ đi hai đoạn đầu là MO và O phẩy N thì bằng MN. Đoạn OM và O phẩy N đều là bán kính R của cái hình cầu. Như vậy bằng trừ đi R trừ R tức là bằng MN trừ đi 2R. Ta thay số vào. MN đề bài cho
nó là 3,62 trừ đi 2 nhân với 0,9 thì bằng 3,62 trừ đi 1,8. Kết quả bằng 1,82 mét. Tiếp theo chúng ta đi tính thể tích của bồn nước. Thể tích của bồn nước chính là thể tích của hình trụ với lại hai nửa hình cầu. Ta đặt tên là V1, V2 và V3. Thì cái thể tích V2 và V3 chính là hai nửa hình cầu. Chúng ta dồn lại nó thành thể tích một hình cầu. V1 là thể tích hình trụ thì công thức là pi r bình nhân h. V2 cộng V3 chính là hai nửa thể tích hình cầu. Như vậy chúng ta gộp lại thì bằng thể tích một hình cầu. Thì công thức là 4/3 pi r mũ 3. Bây giờ ta thay số thôi. Số pi ta thay là 3,14. Như vậy nó xấp xỉ bằng 3,14 nhân với 0,9 bình và nhân với 1,82. Còn cái thể tích hình trụ thì là 4/3 nhân với pi là 3,14 nhân với r mũ 3 là 0,9 mũ 3. Ta thực hiện phép tính thì được kết quả là 7,681068 mét khối. Ta đổi ra deci khối thì ta biết 1 mét khối bằng 1000 deci khối. Do cái đơn vị thể tích nó hơn kém nhau 1000 lần. Như vậy ta dịch dấu phẩy sang bên phải 3 chữ số. Như vậy được 7681,068 đơn vị là deci khối. Và 1 deci khối chính là 1 lít. Như vậy chúng ta đổi thành 7681,068 lít. Có thể tích của bồn nước. Bây giờ chia cho 200 hộ dân. Do đó chúng ta tính được mỗi hộ dân sẽ nhận được là bao nhiêu. Do đó mỗi hộ dân sẽ nhận được, ta lấy tổng số là 7681,068 lít chia cho 200 hộ dân. Thực hiện phép chia thì kết quả là 38,40534 lít. Do đề bài yêu cầu làm tròn kết quả đến hàng phần chục, do đó nó xấp xỉ bằng 38,4 lít. Ta sang bài 6 1,5 điểm. Câu A. Biểu đồ cột kép dưới đây biểu diễn số học sinh tham gia ngày hội xanh của một trường trung học cơ sở. Hãy cho biết tổng số học sinh tham gia là bao nhiêu. Khối lớp mấy có sự chênh lệch nhiều nhất về số học sinh nam và số học sinh nữ tham gia ngày hội xanh. Câu B. Một chiếc hộp chứa 40 thẻ thăm cùng hình dạng và kích thước. Các thẻ thăm được ghi số lần lượt từ 1 đến 40. Hai thẻ thăm khác nhau thì ghi hai số khác nhau. Lấy ngẫu nhiên một thẻ thăm trong hộp, tính xác suất của mỗi biến cố sau. Biến cố A là số xuất hiện trên thẻ thăm lớn hơn 30. Biến cố B là số xuất hiện trên thẻ thăm là số chẵn nhỏ hơn 30. Chúng ta đi vào giải bài toán này như sau. Đối với phần A, nhìn vào biểu đồ thì ta thấy khối 6 số học sinh nam là 6, học sinh nữ là 8. Khối 7 học sinh nam là 9, học sinh nữ là 7. Khối 8 số học sinh nam là 8, nữ là 9. Và khối 9 số học sinh nam là 8, số học sinh nữ là 7. Chúng ta lập cái bảng về số học sinh nam, số học sinh nữ, tổng số học sinh và sự chênh lệch giữa nam và nữ đối với các khối 6, khối 7, khối 8 và khối 9. Nhìn vào biểu đồ ta lấy số liệu ghi vào bảng. Đối với khối 6, số học sinh nam là 6, học sinh nữ là 8. Khối 7, nam 9, nữ là 7. Khối 8, nam là 8, nữ là 9. Và khối 9, nam là 8, nữ là 7. Chúng ta đi tính tổng số. Ở khối 6, tổng số 6 cộng 8 là 14. Khối 7 là 9 cộng 7 bằng 16. Khối 8 là 8 cộng 9 bằng 17. Và khối 9 là 8 cộng 7 bằng 15. Chúng ta đã tính được tổng số học sinh tham gia. Sự chênh lệch giữa nam và nữ thì chúng ta tìm hiệu của hai cái số học sinh nam và nữ rồi lấy giá trị tuyệt đối của chúng. Thì đối với khối 6 chênh lệch là 2, khối 7 chênh lệch 2, khối 8 chênh lệch là 1 và khối 9 chênh lệch 1. Chúng ta đi vào trả lời câu hỏi A. Ý thứ nhất là tính tổng số học sinh tham gia. Thì ta lấy tổng số của học sinh các khối, tức là bằng 14 cộng 16 cộng 17 cộng 15. Kết quả bằng 62 học sinh. Tiếp theo ta tính sự chênh lệch nhiều nhất về số học sinh nam và số học sinh nữ tham gia ngày hội xanh. Thì ở trong bảng chênh lệch chúng ta đã tính được chỉ có hai kết quả là 2 và 1.
Như vậy đó chính là của khối 6 và khối 7. Vì 2 lớn hơn 1. Ta sang câu B là bài toán tính xác suất. Thì đầu tiên chúng ta viết tập hợp omega. Chiếc hộp chứa 40 thẻ thăm. Đánh số từ 1 đến 40. Như vậy tập hợp omega là tập hợp các số từ 1 đến 40. Thì số phần tử của tập hợp omega chính là n omega bằng 40. Đề bài cho A là số xuất hiện trên thẻ thăm lớn hơn 30. Như vậy tập hợp A bao gồm các số từ 31, 32 cho tới 40. Từ đây chúng ta tính ra số phân tử của tập hợp A chính là Na. Thì bằng số cuối trừ đi số đầu rồi cộng thêm 1. Thì bằng 40 trừ 31 cộng thêm 1. Kết quả bằng 10. Từ đây chúng ta tính được xác suất của biến cố A. Nó là PA bằng Na trên N omega. Thay số bằng 10 phần 40 và rút gọn bằng 1/4. Cũng tương tự như vậy, chúng ta tính xác suất của biến cố B là số xuất hiện trên thẻ thăm là số chẵn nhỏ hơn 30. Như vậy những số chẵn nhỏ hơn 30 nó là 2, 4, 6, 8 vân vân cho tới 28. Khoảng cách giữa hai phần tử này liền nhau là 2 đơn vị, do đó chúng ta tính số phân tử của tập hợp B là lấy số cuối trừ số đầu chia cho 2 rồi cộng thêm 1. Tức là bằng 28 trừ 2 đem chia cho 2 rồi cộng thêm 1. Vậy bằng 13 cộng 1 bằng 14 phần tử. Do đó chúng ta tính xác suất của biến cố B là P của B bằng NB trên N omega. Ta thay số bằng 14 phần 40. Thực hiện chia cả tử và mẫu cho 2 thì được 7 phần 20. Chúng ta sang bài 7, 3 điểm. Từ một điểm M nằm ngoài đường tròn tâm O bán kính R, vẽ hai tiếp tuyến MA, MB của đường tròn O. Trong đó A và B là các tiếp điểm. Gọi H là giao điểm của MO và AB, vẽ đường kính AC. Câu A, chứng minh 4 điểm MAOB cùng thuộc một đường tròn và xác định tâm Y của đường tròn này. Câu B, chứng minh OM song song BC và AM nhân AC bằng OM nhân AB. Câu C, cho OM bằng 2R, tính diện tích phần chung của hai đường tròn O và đường tròn Y. Ta đi vào chứng minh câu A là 4 điểm MAOB cùng thuộc một đường tròn và xác định tâm Y của đường tròn này. Thì đề bài cho MA, MB là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O. Từ đây ta suy ra OA vuông góc MA tại A và OB vuông góc MB tại B. Từ đây xuất hiện hai tam giác vuông AOM vuông tại A và tam giác BOM nó vuông tại B. Nên tam giác AOM và tam giác BOM là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là OM. Nên tam giác AOM và tam giác BOM cùng nội tiếp đường tròn có đường kính là cạnh huyền OM. Nên ta suy ra 4 điểm MAOB cùng thuộc đường tròn, đường kính là OM. Do đó ta suy ra tâm Y chính là trung điểm của OM. Chúng ta sang câu B là chứng minh OM song song BC và AM nhân AC bằng OM nhân AB. Để chứng minh phần này chúng ta sẽ thực hiện phân tích để tìm ra cái cách chứng minh. Muốn chứng minh OM song song BC, chúng ta chứng minh rằng hai đường này cùng vuông góc với đường thứ ba chính là đường AB. Như vậy ta chứng minh OM vuông góc với AB và BC vuông góc với AB. BC vuông góc với AB bởi vì ta có góc ABC bằng 90 độ. Vì nó chính là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AC. Ta sang cái ý thứ hai là chứng minh OM vuông góc với AB. Thì nhìn hình vẽ chúng ta sẽ chứng minh rằng OM là đường trung trực của AB. OM là trung trực của AB bởi vì OA bằng OB bằng bán kính R của đường tròn. Và thứ hai là MA bằng MB vì đây là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O.
Do đó ta ghi lời chứng minh của ý thứ nhất câu B như sau. Ta có MA bằng MB. Lý do là MA và MB là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O. Ý thứ hai là OA bằng OB bằng bán kính R. Từ hai điều này ta suy ra OM là đường trung trực của AB. Từ đây ta suy ra OM vuông góc với AB tại điểm H. Ta gọi đây là điều số 1. Ta sang nhánh thứ hai. Ta lại có góc ABC bằng 90 độ vì nó là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn đường kính AC. Do đó ta suy ra BC vuông góc với AB tại điểm B. Và đây là điều thứ hai. Từ 1 và 2 thì suy ra OM song song BC. Lý do là hai đường thẳng phân biệt cùng vuông góc với AB. Ta xong phần thứ nhất của câu B. Bây giờ chúng ta đi phân tích để tìm cách chứng minh tích AM nhân AC bằng OM nhân AB. Muốn có tích AM nhân AC bằng OM nhân AB thì ta cần có các đoạn thẳng tỷ lệ, đó là AM trên AB bằng OM trên AC. Muốn có 4 đoạn này tương ứng tỷ lệ thì ta cần có cái tam giác AMO đồng dạng với tam giác BAC. Muốn chứng minh hai tam giác này đồng dạng thì ta đã có góc MAO bằng góc ABC bằng 90 độ. Ta đánh số góc M1, góc A1 và góc A2 để cho dễ gọi nhé. Như vậy ta cần chứng minh góc M1 bằng góc A1 để cho hai tam giác này đồng dạng. Muốn chứng minh góc M1 và góc A1 bằng nhau thì ta chứng minh rằng hai góc này cùng phụ với góc thứ ba, đó chính là góc A2. Tức là góc M1 cộng góc A2 bằng 90 độ. Và góc A1 cộng góc A2 bằng 90 độ. Thì ở đây ta thấy ngay góc A1 cộng góc A2 chính là góc MAO. Thì góc này là 90 độ rồi, do MA là tiếp tuyến của đường tròn tại điểm A. Như vậy ta đi chứng minh cái góc M1 cộng A2 bằng 90 độ. Thì điều này có được do cái tam giác HAM nó vuông tại H. Tam giác HAM vuông tại H bởi vì chúng ta đã chứng minh được OM vuông góc với AB tại điểm H. Do ở câu trên ta chứng minh được OM là đường trung trực của AB đó. Chúng ta ghi lời chứng minh ý thứ hai của câu B. Ta có tam giác HAM vuông tại H. Lý do là OM vuông góc AB tại H. Nên ta suy ra góc M1 cộng góc A2 bằng 90 độ. Đó, trong tam giác vuông hai góc nhọn phụ nhau đó. AM thì vuông góc với OA tại điểm A. Cho nên ta suy ra góc A1 cộng góc A2 bằng góc MAO bằng 90 độ. Như vậy lúc này có hai góc cùng phụ với góc A2. Nên từ đây ta suy ra góc M1 bằng góc A1. Ta đi vào chứng minh hai tam giác AMO và BAC đồng dạng. Như vậy xét tam giác AMO và tam giác BAC có góc MAO bằng góc BAC bằng 90 độ. Và góc M1 bằng góc A1 do chứng minh ở trên. Nên tam giác AMO đồng dạng với tam giác BAC theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng là ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Như vậy ta suy ra AM trên AB bằng OM trên AC. Từ đây ta suy ra tích các trung tỷ bằng tích các ngoại tỷ. Tức là từ đây ta suy ra AM nhân AC bằng OM nhân AB. Thì đây chính là điều phải chứng minh ở ý thứ hai câu B. Câu C là cho OM bằng 2R, tính diện tích phần chung của hai đường tròn O và đường tròn Y. Thì nhìn hình vẽ chúng ta thấy cô đã tô hai màu xanh và màu tím đó. Thì hai cái phần hình chung này chính là hai cái hình viên phân. Và để tính diện tích hình viên phân thì ta lấy diện tích hình quạt trừ diện tích tam giác. Như vậy ta cần biết số đo của góc ở tâm để ra số đo cung để tính diện tích hình quạt. Còn diện tích tam giác thì cần biết đáy và chiều cao.
thì bài toán này nó không quá khó khăn nên không cần phải phân tích, chúng ta làm ngay. Từ câu A ta có Y là trung điểm của OM, nên ta suy ra OI bằng IM bằng OM trên 2. Ta thay số thì bằng 2R trên 2 bằng R. Và ta gọi đây là điều số 1. Bây giờ ta đi tính góc O1. Dựa vào tam giác AOM nó vuông tại A. Thì cạnh OA bằng R, cạnh OM bằng 2R, cho nên chúng ta tính cốt góc O1 thì bằng OA trên OM. OA bằng R, OM là 2R. Như vậy tỷ số này bằng 1/2. Từ đây ta suy ra góc O1 bằng 60 độ. Đề bài cho biết MA và MB là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O. Từ đây ta suy ra OM là phân giác của góc AOB. Do đó lúc này chúng ta tính được góc AOB là góc ở tâm của đường tròn O. Thì góc AOB chính bằng 2 lần góc O1, bằng 2 nhân với 60 độ bằng 120 độ. Để tính góc AIB thì chúng ta đi tính góc AMB, bởi vì một góc ở tâm và một góc nội tiếp đối với đường tròn Y. Thì tứ giác MAOB nội tiếp đường tròn Y. Thì tứ giác nội tiếp thì tổng hai góc đối của nó bằng 180 độ. Nên ta suy ra góc AMB bằng 180 độ trừ đi góc AOB. Ta thay số vào. Thì bằng 180 độ trừ 120 độ, kết quả bằng 60 độ. Ta tính được góc nội tiếp AMB bằng 60 độ thì từ đây chúng ta tính ra góc ở tâm AIB. Nó bằng 2 lần góc nội tiếp AMB. Vậy bằng 2 nhân 60 độ và bằng 120 độ. Lý do thì đây là hai góc, một góc ở tâm và một góc nội tiếp cùng chắn cung AOB của đường tròn Y. Như vậy lúc này chúng ta tính được góc AOB và góc AIB bằng 120 độ. Vậy ta kết luận là góc AOB bằng góc AIB bằng 120 độ. Ta gọi đây là điều số 2. Lúc này ta có đường tròn O và đường tròn Y có bán kính bằng nhau. Cái góc ở tâm bằng nhau. Do đó ta suy ra thì từ 1 là hai bán kính bằng nhau. Điều 2 là hai góc ở tâm bằng nhau. Nên từ 1 và 2 ta suy ra cái diện tích hình viên phân AOB bằng diện tích hình viên phân AIB. Bởi vì chúng ta biết diện tích hình viên phân thì bằng diện tích hình quạt trừ đi diện tích tam giác. Và diện tích quạt và tam giác thì nó liên quan đến bán kính và số đo cung. Chúng ta đi tính nốt đoạn OH và AH để từ đó chúng ta tính diện tích. Thì cái tam giác OHA nó vuông tại H, do OM là trung trực của AB đã chứng minh ở câu A. Nên ta đi tính OH và AH như sau. OH sẽ bằng OA nhân với cốt góc O1. Như vậy bằng R nhân với cốt của 60 độ. Cốt 60 độ thì bằng 1/2, như vậy nó bằng R nhân 1/2 và bằng R trên 2. Cũng dựa vào tam giác OHA vuông tại H, ta đi tính AH thì bằng OA nhân sin góc O1. Ta thay số thì OA bằng bán kính R nhân sin góc O1 là sin 60 độ. Bằng R nhân sin 60 độ là căn 3 trên 2. Như vậy kết quả bằng R căn 3 trên 2. Đề bài yêu cầu chúng ta tính diện tích phần chung của hai đường tròn O và Y. Tức là nó là tổng diện tích hai cái hình viên phân, cô tô màu xanh và cô tô màu tím đó. Bây giờ chúng ta đi tính diện tích phần chung của hai đường tròn O và Y. Ta ký hiệu cái diện tích đó là S cần tìm nhé. Như vậy ta có diện tích cần tìm thì bằng diện tích hình viên phân AIB cộng với diện tích hình viên phân AOB. Hai cái viên phân này có diện tích bằng nhau, ta ký hiệu là điều 3 và cái tổng diện tích cần tìm này ta ký hiệu là điều 4.
Thì từ 3 và 4 chúng ta tính được diện tích cần tìm bằng 2 lần diện tích hình viên phân. Ta chọn để tính đó là diện tích hình viên phân AIB. Mà diện tích hình viên phân thì bằng diện tích hình quạt trừ đi diện tích tam giác. Như vậy chúng ta ghi là diện tích cần tìm sẽ bằng 2 lần. Bây giờ chúng ta tính diện tích hình viên phân AIB, nó sẽ bằng diện tích hình quạt OAIB trừ đi diện tích hình tam giác AOB. Nhớ chú ý để trong ngoặc nhé, 2 nhân với cái hiệu này. Giờ ta viết công thức vào thôi. Bằng 2 nhân với công thức tính diện tích hình quạt là pi r bình n trên 360. Còn diện tích tam giác OAB thì bằng 1/2 OH nhân AB, bởi vì AB vuông góc với OM tại điểm H. Như vậy bằng 2 nhân với mở ngoặc. Cái công thức tính diện tích hình quạt ta thấy số được rồi là pi r bình nhân với n, chúng ta tính được bằng 120 độ đó, trên 360. Trừ đi 1/2 OH nhân AB thì chúng ta đổi là 2AH. Bởi vì ta đã chứng minh được OM là trung trực của AB thì H sẽ là trung điểm của AB. Ta thực hiện nhân phân phối thừa số 2 bên ngoài ngoặc vào trong. Thì ta được là 2 pi r bình trên 3, bởi vì rút gọn 120 trên 360 thì là 1/3 đó. Rồi thực hiện nhân 2 vào cái số hạng thứ hai. Thì ta được là 2 OH nhân với AH. Cái số hạng thứ nhất vẫn là 2 pi r bình trên 3. Cái số hạng thứ hai là 2 OH nhân AH thì ta thay số vào. 2 nhân với OH là R trên 2, còn AH là R căn 3 trên 2. Ở cái số hạng thứ hai, R nhân R sẽ là R bình. Do đó chúng ta rút R bình ra làm nhân tử chung. Số hạng thứ nhất còn lại là 2 pi trên 3. Còn số hạng thứ hai rút gọn 2 với 2 đi, R bình đưa ra ngoài thì còn lại là căn 3 trên 2. Như vậy kết quả bằng R bình thừa số với 2 pi trên 3 trừ căn 3 trên 2. Đơn vị diện tích. Do đó chúng ta kết luận cho câu C của bài này. Vậy diện tích cần tìm là S bằng R bình thừa số với 2 pi trên 3 trừ căn 3 trên 2. Đơn vị diện tích. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.